Hello guys, Christmas bay kabu kubek chua. Christmas day in mang cha em in mang nuam em di karon jot ma support chua. Lim takin in mang pokaringa nuam takin hon pokaringa ne. Kei po ka mang cha e. Hey, con chú cà rốt mukbang le đó này á, cả mukbang tổ chú, hey, hey, cả mukbang tổ chú momo, momo, anh á, hey, momo, anh á, rồi hey arsa, arsa này á, hey arsa, anh á, hey, cái cuông. Ania kapang torcho chuanin bang kan banganga kan bang mukbanga intur oma lai lian pui me kala sop poka intur te lian pui me ka sop poka mukbang do ne yang khanin ka video te khai no en china no lut pui china no nui pui chin đâu liên pui china kalau em anh thì hi ka sự dua thì anh khai nên cái video en trong te mi pa ngai tak vek ini thì cái gì cái mi kinh lâu là mi phèn lâu em mà này lâu video te no en china mi phim tak lẹ mi pa ngai tak te cái video te no en chin wangin in zavai lom thu cái sự tak mau bộ chơi này mi pa ngai in te in fin na te alang chine kalom le mai mi fin ka cho nên cái nhang mi mol thiếu thì mấy cái chú in lâu lụt bui chin lâu lụt bui chin thì cái gì along le mai này start đang có ăn mukbang he sponsor tuan om lo cái mai cái sponsor thứ thế mà gọi là cái mukbang cho đấy jin karnia jin cho cái ring hal mấy đó này jin cho cái ring hal mấy đó na chèn khai nên tuy vậy thôi mà momo po he cái xìa mà để thâu nè cái xìa mà nè mi xìa mà nè là ba cái xìa mà nè khai nên cái xìa lại cái tiền lặng là ba ôi là mấy thế nè video mà sao các sợi tổ cả ăn khăn mimol piang hianin video comment na hianin na đâu hen comment china mi phing piang hianin comment na khai để đâu hen comment china thì các chiang tỏ hộp máy
ăn mua biết thủng ra thì ăn lần răng là hạt thiềm đâu lấy hạt thiềm đâu không lấy hạt thiềm lâu piêng hiền mi ba ngày lâu piêng ở hiền này comment thì thứ anh kiếm ạ các video nó ngót rồi bao nhiêu lâu mi video ta bỏ FB bỏ sao ta bỏ này thấu Facebook Instagram YouTube Twitter ta bỏ này thấu amol piang hianin comment này hianin nó đâu hiền anh comment chuyện này chú mình nói nung hậu có thể tóc mấy này cái chú mình nói nung hậu hianin mi thiêu post reng hianin nó đâu hiền comment chuyện nào tiếng khanin anh muốn xả vàng những cái gì mi phình piang hianin ni mo wat sa em chu tiang tuan ni lo tha đâu hiền comment chuyện thì FB comment na bo ka phô mấy YouTube comment na bo ka info mấy chuyện này mi đăng YouTube cái bo tiếng khanin mi phình piang le kha thiam pa ngai ho le kha thiam pa ngai mi phình pa ngai ho chu đâu hiền comment chuyện mi đi routine là thiên lão ngoi mấy này mi phình lên le kha thiam ho cho nên mi nói núng hậu yên này mi đi rồi tiếng nghe các tiếng liếm thiang tiếng nghe các tiếng nạt thiang tiếng ngar mày anh ngày tuổi chuyện tí experience cái này trang lại các mù số anh em cái mà hiện cho cái gì đó chú mi riêng ở hiện thì đâu tel pat là vâng thì hem các trả đồ cho tôi là các video anh theo thì bỏ mi nói núng cần thì hiện này mình nói núng cảnh thì hết chưa nói núng tắc anh này anh thứ comment nào về thành acid anh mấy mình nói cùng cái chú chẳng hạn FB thì bạn thiên minh thiên bỏ xá cho tiền phát triển anh đi ăn đẹp nó rất đơn comment chú mình xin ba anh để khai thiam ba anh được mình muốn lần này mình muốn piang hiền này anh comment na té mình nấu được té anh ăn thịt để experience cái này chẳng hạn nữa mình nói dùng hậu hiền trên anh comment na trắng quý thì chia tay các một thế này cái này video về mấy mê cho bọn nó đâu mình comment về nó cái sang là em lòng anh đi ăn bốc hay nên sang tại là anh đi ăn bốc hay mình nói đúng cần để đó là mình muốn cần để đó là lấy cái thiếm lâu cần để đó thì chia rồi chú bằng hai nến sáng mấy đầu chuyện này sang hai nến nè quý vị chú băng phải cần ăn về suối này cần ăn về này cái ăn thiềm thì ăn bất cái ăn này chú mình nói đúng như thế thì đâu chú comment nào là thiệt vậy
กระทืนมุกบังจุกระปัวแม่ไหมโมโมพิซซัมทุมเนียอาชากำตอกนั่นไก่คั่วกันกำตอกหนึ่งให้กระมุกบังเนี่ยหัวต่อเชื่อจับปวนตุกหมกปังเฮที่เส้นนี่แล้วเนี่ยกับปวนตุกบ้าไม่จะเท้ากันเท้าดูว่าปวนบอกดูไอ้
Ôi tục cho tới mẹ lên momo lại arsa lại suy còn ăn bằng nè dấu ta tôi là cái video lâu em giống giống tè like comment share tiru tak takana đấm takin cùng lui thảo ula cùng thar cho cài ula cái đồ sặc chua cái video em giống giống tè cùng lui lim takin mang ula thảo ula lim takin cùng lui cho thảo ula đấm takin cùng thar lâu mua ula lâu chuông cài ula thì có mất sớm da lệ các đồ sập na rong rong cả làn vách chua này in ra vai in chỉ bay thầm bi kabu vách chua này bye bye.